未给心上人柳妃出气，姚胜买不看好萧炎之时，萧炎却再次展现底牌，众人情不自禁为萧炎奉上最热烈的与萧炎展开天山血潭之争。Lúc này, đứng trước lời khiêu khích của Vương Trần, Tiêu Viêm bỏ tay Lâm Diễm ra, sau đó lạnh lùng bước lên, thanh âm vang lên nói: "Yên tâm, người đi ra từ nội viện tuyệt đối sẽ không cúi đầu." Dứt lời, Tiêu Viêm nhìn Vương Trần quát: "Muốn đánh thì đánh đi." Nghe thế, trên đài cao, Hoàng Tuyền Tôn giả hướng về phía Vương Trần nói: "Tự ngươi giải quyết đi, không làm được, hậu quả thế nào, người chắc rõ rồi." Lão sư cứ việc yên tâm, kẻ này dám động đến Hoàng Tuyền Các, đệ tử nhất định bắt hắn phải trả cái giá đắt. Nghe vậy, Lâm Diễm lẩm bẩm nói: "Người dám động đến Tiêu Viêm, lão tử liều mạng cũng khiến ngươi phải trả giá." Dứt lời, theo ánh mắt Lâm Diễm nhìn ra, hắn liền thấy Vương Trần liếm nhẹ cây đoản đao trong tay đầy tà ác, sau đó nói: "Tiểu tử, ta sẽ cho ngươi hối hận vì đắc tội với Hoàng Tuyền Các." Dứt lời, thân hình hắn hóa thành một cái bóng đen, rồi phân thành 3 cái huyễn ảnh, lao thẳng về phía Tiêu Viêm công kích. Đối diện với nó, trọng xích trong tay Tiêu Viêm vung lên rất nhanh đón đỡ. Chỉ trong tích tắc, hai người đã va chạm với nhau hàng chục lần, tốc độ của Vương Trần là vô cùng biến ảo. Thế nhưng, Tiêu Viêm trọng xích vẫn chậm rãi vung ra hóa giải từng bóng đen đang lao về phía của mình. Mỗi lần bóng đen lao tới cùng trọng xích đánh vào nhau, kinh khí lại không ngừng khuếch tán ra xung quanh. Vừa đánh, hai người võ mồm vô cùng quyết liệt. Sau một hồi, hai người lại tách ra, sát chiêu trong tay Vương Trần điểm biến hóa đánh về phía Tiêu Viêm. Thế vậy, Tiêu Viêm cũng liền thi triển ra lục hợp du thân xích huyễn hóa ra tàn ảnh, mau chóng tạo thành một tầng phòng ngự ngăn lại bóng đen đang lao tới. Nhìn màn giao thủ hoa mắt giữa sân đấu, xung quanh mọi người cũng phải kinh hãi, ngay cả 4 vị tôn giả, bọn họ cũng có chút bất ngờ với Tiêu Viêm. Cả 4 người đều giật mình, không ngờ Tiêu Viêm cũng là thực lực đấu tông cường giả. Lúc này, khuôn mặt Hoàng Tuyền Tôn giả vì vậy cũng có chút khó coi. Theo ánh mắt bọn họ nhìn xuống, Tiêu Viêm lại bất chợt thay đổi, trọng xích biến ảo liền chuyển từ thế phòng thủ sang tấn công, từng đạo ảo ảnh liền lao về phía Vương Trần và công kích hắn. Thế vậy, Kiếm Tôn giả liền nói: "Xem ra, người này không đơn giản, Vương Trần có lẽ không phải là đối thủ của hắn. Trận đấu còn chưa kết thúc, đừng phỏng đoán lung tung, tên kia chỉ biết dọa người mà thôi. Ta thật muốn nhìn xem, cuối cùng là ai dọa người." Dứt lời, theo ánh mắt 4 vị tôn giả nhìn xuống, Tiêu Viêm cùng Vương Trần sau một đòn mạnh mẽ va chạm cũng tách ra. Nhìn Tiêu Viêm, Vương Trần gầm lên, một chiêu tuyệt sắc Hoàng Tuyền huyết quyết cũng liền thi triển. Nhất thời trên trời cao, vô số năng lượng màu đỏ đen hình thành một bàn tay khổng lồ bao trùm nơi này. Chỉ trong tích tắc, nó đã lao thẳng về phía Tiêu Viêm và ập xuống. Đối diện với nó, đấu khí bạo nộ, màu xanh nháy mắt bùng nổ, Tiêu Viêm lặng yên đợi bàn tay đánh tới. Chỉ trong nháy mắt, khi bàn tay ập xuống, một trận rung động ầm ầm vang lên giữa sân đấu, kinh khí mạnh mẽ tỏa ra khắp nơi này. Chứng kiến Tiêu Viêm bị bàn tay kia bao trùm, mọi người đều giật mình, có không ít người tưởng rằng Tiêu Viêm đã bỏ mạng. Ngay cả Lâm Diễm nhìn Tiêu Viêm như vậy, hắn ta hai cánh dang rộng cũng liền lao về phía Tiêu Viêm định cứu anh ấy, thế nhưng không được. Tuy vậy, ngay khi mọi người còn đang lặng yên thì bàn tay kia lại đột nhiên nứt ra từng mảng lớn. Bên trong bàn tay, một luồng lưu ly liên tâm hỏa cũng lặng lẽ xuất hiện trên thân thước, phát tán ra năng lượng mạnh mẽ, một đập phá nát bàn tay kia. Trong tích tắc đó, thân thể Vương Trần đã bị bắn ngược ra phía sau, trên miệng trực tiếp phun ra một ngụm máu tươi đỏ sẫm. Còn Tiêu Viêm phá tan bàn tay kia, ánh mắt anh ấy liền hướng về phía Hoàng Tuyền Tôn giả. Thế vậy, lão gia hỏa kia gầm gừ nói: Tốt, tiểu tử, ngươi làm cho bổn tôn thật bất ngờ. Tại hạ đã hoàn thành ước định, cáo từ." Nói xong, Tiêu Viêm trực tiếp xoay người. Thế nhưng đúng lúc đó, Vương Trần thanh âm vang lên nói: "Không nghĩ ngươi đã tiến vào đấu tông, xem ra ở trong huyết đàm được lợi nhiều nhất là ngươi, phải không Tiêu Viêm?" Nghe thấy lời này, vô số ánh mắt mang theo sự ngạc nhiên không thể tin được liền hướng về phía Tiêu Viêm cước bộ vừa dừng lại. Trên cao, những tiếng xì xào vang lên nói: "Tiêu Viêm, hắn chính là tên Tiêu Viêm có xích mích với Phong Lôi Các sao?" Rất nhanh, những tiếng xì xào ngày càng lan ra, ngay cả đám người Mộ Thanh Loan cùng Vự Thanh Nhi cũng ngạc nhiên không kém. Thậm chí, một vài người còn tức giận mắng Tiêu Viêm một tiếng, còn trên đài cao, Lô Tôn giả cũng không bình tĩnh được nữa. Rất nhanh, thanh âm liền vang lên nói: "Phí Thiên, tên kia là Tiêu Viêm sao?" Nghe vậy, Phí Thiên tiến lên, nhìn Tiêu Viêm hắn quát: "Tiểu tử, trên mặt ngươi đang mang cái gì, gỡ bỏ xuống cho ta." Nghe vậy, toàn bộ nơi này liền im ắng, ánh mắt mọi người đều hướng về Tiêu Viêm. Còn nam nhân kia, anh ấy rất nhanh đã quay lại nhìn thẳng mặt Phí Thiên nói: "Như thế nào, Phí Thiên các chủ lại muốn ra tay với ta nữa ư?" Dứt lời, Tiêu Viêm liền gỡ mặt nạ xuống. Thấy vậy, Phí Thiên lập tức lao tới, một chảo mạnh mẽ đánh vào lồng ngực của Tiêu Viêm. Thế nhưng rất nhanh, Tiêu Viêm đã để lại tàn ảnh và lập tức chạy trốn, một màn đuổi bắt cũng liền xuất hiện giữa sân đấu. Vừa chạy, Tiêu Viêm thanh âm vừa vang lên. Có thể nói, mồm mép của anh ấy là vô cùng giàu hoạt, mỗi lời nói ra đều đưa Lôi Tôn giả vào thế khó.
Bên cạnh, ba vị tôn giả kia cũng lặng yên quan sát, trong đầu thầm khen Tiêu Viêm quả nhiên có chút bản lĩnh. Theo ánh mắt của họ nhìn xuống, Tiêu Viêm cùng Phí Thiên cuộc chiến đã ngày càng gay cấn. Cây thương trong tay khẽ động, một cỗ khí thế đáng sợ mang theo lôi điện từ người Phí Thiên đã ầm ầm bạo phát, năng lượng cũng dần ngưng tụ lại. Cảm nhận nguy hiểm, bất chợt Tiêu Viêm nhìn về phía Phong tôn giả nói: "Phong tiền bối, tiểu tử muốn người xem một vật." Lời nói vừa dứt, Tiêu Viêm liền lấy chiếc nhẫn cổ xưa từ ngón tay ném về phía Phong tôn giả. Thấy thế, Phong tôn giả liền đỡ lấy. Sau đó, cầm chiếc nhẫn kia trong tay, ông liền nhắm mắt lại, linh hồn liền tiến vào bên trong. Bất chợt, cơ thể ông đột nhiên dao động nhẹ. Thế nhưng phía xa kia, cây thương trên tay Phí Thiên rất nhanh đã lao về phía Tiêu Viêm và đâm thẳng tới người anh ấy. Tuy nhiên, đúng vào khoảnh khắc ấy, thân hình Phong tôn giả khẽ động. Nháy mắt sau, ông đã chắn trước người Tiêu Viêm, một tay kẹp lấy cây thương của Phí Thiên. Sau đó, dùng kinh lực, ông lập tức ném hắn bay ra xa, thân thể đập mạnh xuống đất, khói bụi mịt mù. Lặng yên đứng giữa sân đấu, sau đó thanh âm của ông lạnh lùng vang lên nói: "Người này ai cũng không thể động đến hắn." Thế vậy, Lôi tôn giả tức giận đứng lên đập mạnh lên chiếc ghế mình ngồi, thanh âm vang lên quát: "Phong tôn giả, người đây là có ý gì?" Kiếm tôn giả thấy thế cũng nhẹ nói: "Phong tôn giả, có chuyện gì cũng có thể từ từ bàn bạc, hà tất phải như thế." Nghe vậy, Phong tôn giả không đáp, ông truyền âm cho Tiêu Viêm hỏi: "Người với hắn có quan hệ gì?" "Tiền bối, ta với người chính là sư đồ." "Người có bằng chứng gì để chứng minh lời vừa nói không?" Nghe thế, Tiêu Viêm bàn tay khẽ động, ấn ký mang theo cốt linh lãnh hỏa trên trán liền sáng lên. Thấy thế, Phong tôn giả giật mình, hít sâu một hơi, ông nói: "Lão gia hỏa này, mấy năm nay ta khổ cực tìm kiếm, rốt cuộc cũng thấy ngươi rồi." Thở nhẹ một hơi, Phong tôn giả liền nói: "Tiểu tử, ta là Phong Nhàn, ngươi cứ gọi ta ngang hàng với lão sư của ngươi là được rồi." Nghe vậy, Tiêu Viêm liền hướng quyền Phong người nói: "Đồ đệ cố nhân, tham kiến Phong tiền bối. Việc hôm nay cứ giao cho ta." Dứt lời, ông hướng về phía Lôi tôn giả nói: "Lôi tôn giả, đại hội cấp việc tiến hành, nhưng Tiêu Viêm không ai có thể động đến." "Phong lão, đây là chuyện của Phong Lôi các cùng với hắn, người nhúng tay vào, sợ rằng sẽ ảnh hưởng tới quan hệ của hai các. Hôm nay, nếu như hắn có mệnh hệ gì, kết quả cuối cùng chính là hai các khai chiến." "Được rồi, như vậy đi, việc này do Phong Lôi Bắc Các cùng Tiêu Viêm mà ra, vậy để bọn hắn tự giải quyết, chúng ta không nhúng tay vào, ngươi thấy sao?" Bối phận của Phí Thiên và Tiêu Viêm chênh lệch rất nhiều, không thể được. "Vậy ngươi đến tột cùng là muốn phải như thế nào?" Nghe vậy, Kiếm tôn giả cười nói: "Phí Thiên ra tay cũng có chút không hợp lý, chuyện này sao không để lớp trẻ ra tay, các vị thấy sao?" Ý của Kiếm tôn giả để cho Thanh Nhi cùng với Tiêu Viêm giao đấu. Đúng vậy, tiểu nha đầu này cũng không phải tầm thường. Nghe thế, Lôi tôn giả nhìn Phong tôn giả hỏi: "Phong tôn giả, ông thấy ý kiến của Kiếm tôn giả thế nào?" Nghe lời này, Phong tôn giả trầm ngâm một hồi. Trong lúc đó, Phượng Thanh Nhi cũng đã chậm rãi bước tới đối diện Tiêu Viêm, thanh âm vang lên nói: "Phong Lôi các, Phượng Thanh Nhi, Tiêu Viêm, người có dám ứng chiến hay không?" Nghe thế, Tiêu Viêm bước lên lạnh lùng đáp: "Xin được phụng bồi." Thấy thế, Phong tôn giả nhắc nhở nhẹ Tiêu Viêm một chút, sau đó thân hình liền trở về đài cao. Còn phía dưới, trải qua một hồi võng mồm quyết liệt, cuộc chiến cũng liền diễn ra. Chỉ trong tích tắc, đấu khí mang theo năng lượng kinh khủng trên người cả hai đã bùng nổ. Sau đó, thân hình phóng lên cao, từ trên người Phượng Thanh Nhi, hàng chục giải lụa đã liền phóng về phía Tiêu Viêm, hòng trói buộc anh ấy. Thế thế, Tiêu Viêm cũng sử dụng Tam Thiên Lôi Động, lập tức tránh né, thân hình không ngừng đảo qua đảo lại, khiến những giải lụa kia chật nhịp. Nhìn Tiêu Viêm như vậy, Phượng Thanh Nhi tức giận, từ trên người cô ta, những giải lụa xuất hiện ngày càng nhiều. Đối diện với hàng trăm giải lụa đang lao tới, Tiêu Viêm rất nhanh đã phải thi triển ra lục hợp du thân xích, tạo thành màn chắn đón đỡ. Trước thế công như vụ bão của những giải lụa kia, sắc mặt Tiêu Viêm cũng có chút khó coi, còn Phượng Thanh Nhi, công kích của cô ta ngày càng mạnh bạo. Theo bàn tay khẽ động, những giải lụa lại một lần nữa bắn ra, sau đó nó liền lao tới cuộn tròn lấy người Tiêu Viêm ở bên trong. Thế thế, Tiêu Viêm giật mình, anh ấy hiểu chính mình đã bị khóa lại và không thể di chuyển nữa. Còn phía đối diện, thấy Tiêu Viêm không thể thoát ra, bàn tay Phượng Thanh Nhi liền động, một cỗ lôi điện tựa như một mũi tên xuất hiện. Sau đó, cô ta sưng nỏ, mũi tên lôi điện liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, ánh mắt Tiêu Viêm cũng thập phần nghiêm trọng. Đến đây thì hết tập 103/5 đấu phá thương khung. Liệu rằng tiếp theo Tiêu Viêm sẽ làm gì? Theo dõi tập 104 vào tối nay để biết thêm chi tiết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.